Anh vẫn là anh, em vẫn là em, chỉ là không có chúng ta nữa. Em đã xoáy tất cả mọi thứ, nhưng lại nhận ra từng chút một nhỏ nhặt nhất đều có thể gợi nhắc đến anh. Đã có lúc nhắm mắt một cái tưởng là cả đời bên nhau, mở mắt ra mới hiểu bọn mình chỉ là một đoạn đường thôi. Trước khi gặp anh, em đều nhảy múa ở trong nhà tắm. Sau khi có anh rồi, lại chỉ nghĩ đến việc sẽ tắm cùng với anh. Khi anh rời đi, em chỉ biết ngồi dạp trong đó mà khóc. Tới lúc vượt qua được rồi thì em lại không còn thời gian để nhảy múa, suy nghĩ hay là khóc lóc nữa. Hóa ra anh đã xâm chiếm từng phần nhỏ ở trong thế giới của em, và em không hề nhận ra điều đó cho tới khi một lần nữa em lại có thể nhảy múa hát hò. Và tự hỏi rằng tại sao mình lại từng dừng lại điều đó. Thank you.